Hà Nội, thủ đô nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Ai cấm được tôi? Điều lệ cho phép, có dấu hiệu là tôi đi kiểm tra. Các anh cứ coi chừng. Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh mỗi năm nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, mỗi năm Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại sống mãi theo sự nghiệp của chúng ta. "80 năm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 35 năm ngày hội quốc phòng toàn dân" là một ngày hội thực sự thể hiện sức mạnh, sự đoàn kết, nhất trí trên dưới đồng lòng, anh em hòa mục để chúng ta thực hiện nhiệm vụ. Please don't